Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhau vượt qua những cơn bão cát, băng qua những cánh đồng rêu bao la bạt ngàn và đi xuyên qua không biết bao nhiêu đoạn đường sương mù, rồi lang thang ở nơi tận cùng của sông băng nữa. Đừng bắn cáo, đừng bắn cáo nè. Và hành trình chạy khỏi cơn bão ở trong tập trước đã thành công xuất sắc. Tại vì không những là chúng ta đã rời khỏi cơn bão kịp lúc, mà chúng ta còn khám phá được rất nhiều cảnh đẹp, rất nhiều địa điểm đặc trưng ở Iceland. Và điều đặc biệt nữa là tối ngày hôm đó, cả nhóm đã có một cái bữa ăn Việt Nam ở Iceland, ở băng đảo thiệt ngon. Các bữa ăn là phải ăn cơm trắng với lại nước satay với lại nước gà. Vét hết nồi cơm rồi mọi người. Và bây giờ là sáng ngày hôm sau. Và không quên cảm ơn nhãn hàng Lifebuoy đã đồng hành cùng Khoai lang thang trong hành trình Iceland này. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Bây giờ thì mấy anh em đã ăn sáng xong và chúng ta sẽ cùng nhau khởi hành thẳng tiến tới nơi tham quan tiếp theo của ngày hôm nay. Và thời tiết ngày hôm nay rất là đẹp luôn, chỉ hơi gió một chút thôi nhưng mà nắng đẹp, trời trong và chúng ta lại xuất phát trễ. Mấy giờ rồi? 11 giờ. Không Bởi sao. vì ai? Anh Khoai. Ủa đâu có đâu, anh cũng xong sớm mà. Rồi có cái gì ngã phía sau xe rồi mọi người. Nước. Hy vọng là ngày hôm nay chúng ta sẽ tham quan được nhiều. Tại vì mấy cái địa điểm tham quan bên đây nó cũng hơi xa xa nhau mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ đi lên trên vùng cao, hơi núi xíu và có nhiều thác nè. Nhiều... có một cái nơi rất đặc biệt mọi người có thấy ở bên Iceland người ta hay quảng cáo là có một cái nước ngầm, nước nóng á, nó phụt ở dưới lên á. Mình sẽ đi tới chỗ đó. Mọi người đi với Khoai nha. Ở trong tập trước thì chúng ta đã chạy thoát khỏi cơn bão rồi, cho nên là ngày hôm nay trời rất là đẹp. Nắng trong veo luôn, bầu trời không có gợn miếng mây nào hết. Nghĩ lại quyết định chạy khỏi cơn bão của chúng ta ngày hôm trước quá sáng suốt. Ngày hôm nay Khoai cũng mong là mình sẽ có nguyên một cái ngày thời tiết đẹp y chang như vậy từ sáng tới tối luôn. Ở Iceland thì không chỉ có những vùng đất đá đen hay là magma không đâu mọi người, mà còn có những cái nơi rất là phì nhiêu. Và mọi người trồng rất nhiều cỏ để mà nuôi ngựa, nuôi cừu. Bây giờ thì mọi người sẽ nhìn thấy cỏ nhiều nha, nhưng mà cỡ 1-2 tuần nữa thôi, mấy cái cỏ này người ta sẽ bắt đầu cắt và gom lại thành từng cuộn để mà dành cho mấy em cừu, em ngựa này ăn ở trong mùa đông. Ở đây thì mọi người sẽ thấy người ta nuôi ngựa, nuôi cừu nhiều lắm, chứ bò thì sẽ ít. Xa xa thì có mấy cái đàn vịt trời với mấy bà ngỗng đồ nữa. Mấy bà này là động vật được bảo vệ nha. Ở bên này là người ta cũng làm căng mấy cái vụ mà săn bắt mấy cái động vật hoang dã dữ lắm. Mà nhìn trời nắng chang chang vậy, mọi người đoán thử coi nhiệt độ ngoài trời hiện tại là khoảng bao nhiêu độ? Và đáp án của chúng ta đó chính là nhìn mặt nước đóng băng vậy thì nhiệt độ xấp xỉ khoảng 0 độ C mọi người. Nhiều khi xuống âm 3, âm 4 độ luôn, lạnh teo luôn. Từ cái hướng mình đang đi tới. Mọi người thấy đằng xa xa kia có khói đang bốc lên cao không? Đó là nơi của mụ phù thủy Simla. Mùa phù thủy Đinh Thị Mộng Thủy. Ngay luôn. Đó là cái nơi mà những cái cột nước ngầm nóng thiệt nóng thổi lên mọi người, nó tạo thành những cái vệt khói đó. Giờ mình lên phía trước mình quẹo trái là tới rồi. Thôi bãi đậu xe này rộng lắm mọi người, nên là chắc cái khu du lịch này đông khách ngày hôm nay lắm luôn á. Đông thiệt á. Tính ra không cán vạch luôn á trời, thẳng băng luôn á. Không tin. Thấy chưa, cán vạch kìa, méo xẹo kìa. Sao bây giờ mới phải đổi lại? Ủa đương nhiên rồi. Vừa mất 2 lần, minute 1 lần thôi. Trong những không lần cái mức đó thấy mọi người rất là chill quá. Em ra ngoài thử đi. Cũng mát mát à. Mát Do có nắng á. Hôm nay chill lắm, sâu không có lạnh. Yes. Ở đây có một cái chỗ để mà tính tiền mọi người. Có một cái ứng dụng mà mình khi mà đi bên đây thì có thể xài để mà tính tiền đậu xe. Ứng dụng tên là Parkka. Và tiền đậu xe bên này thì thường sẽ hơi cao. Trung bình là cỡ 200 cho tới 300 ngàn tiền Việt Nam mình cho một cái chiếc xe mà từ 1 tới 5 chỗ. Ở đây thì người ta đang lấy giá là 210 ngàn tiền Việt Nam cho 8 tiếng đậu. Mọi người sẽ thấy xa xa kia chúng ta có mấy cái hơi nước đang bốc lên á. Đó chính là nơi sẽ có những cột nước rất là cao sẽ phun lên vài phút một lần. Và cột nước này tên là Geyser. Một cột nước rất là nổi tiếng ở Iceland. Ở đây có nhiều, hình như Khoai nhớ là còn một cột nước khác cũng gần giống như vậy, ở gần thành phố hơn. Nhưng mà cái chỗ này thì nó phun cao hơn và nổi tiếng hơn. Chỗ này cũng đã từng bị tắc. Bị sao ta? Động đất á mọi người, nó làm tắc nghẽn cái mạch nước ngầm ở dưới á. Thôi đi qua đây cái đã là tính. Trời ơi, thúi quá à.
Su nó vừa mới kêu là thúi mọi người, tại vì khi tới đây á mọi người sẽ nghe rất là nhiều những cái mùi giống như là lưu huỳnh nè, ở dưới nước ngầm nó bốc lên á. Nóng á, em rờ thử coi. Gia đình đang rờ thử. Ấm không? Nóng quá. Nóng quá. Thiệt không? Anh thấy nó không có bốc khói lắm. Không có nóng. Đây có một cái hố nhỏ bốc khói. Thì là cái nước mà nó đục nó lại hả? Đây mọi người sẽ thấy nước ở dưới nó có màu đục đục và nó đang bốc khói. Giờ mình sẽ thả hai đứa nhỏ này vô trong đó, nhúng vô, trụng sôi. Em sẽ cầm một ly mì đúng không? Sao em vừa tắm vừa múc cái nước lên ăn mì. Nhưng mà nước đó nó toàn là mấy cái khoáng với cái sulfat cái kiểu, em ăn vô rồi em bị sạn thận thì sao? Mà đúng không ạ? Nhưng mà phải trong liều lượng cho phép, còn này quá nhiều. Trời, ở đằng kia quá trời đông người luôn mọi người. Thôi nghĩ là cái chỗ đó chính là nơi mà chúng ta sẽ đến để coi những cái cột nước. Ủa? Ở giờ trên này nè, khoai. Ê, thấy nó sôi kìa. Một cái mặt khác. Wow. Mọi người thấy nó sôi ùn ụt lên không? Mọi người sẽ nhìn thấy á, khói mù mịt luôn. Khói đó là bao gồm có hơi nước nè, có cả những cái khí như là lưu huỳnh nè, những cái khí ở dưới lòng đất. Nên mình đi tới đây mình sẽ nghe cái mùi nó giống như là cái mùi mà mùi hơi hôi hôi, giống như cái mùi mà mình hay vô mấy cái tiệm uống tóc á, gần giống vậy. Thôi quá, thơm quá, hít thật sâu nào, 2, 3. Mà sao đói bụng quá à. Nghe nó giống mùi trứng luộc thôi à, chứ đâu phải trứng thúi đâu. Cái này nát. Mùi trứng ung rõ ràng luôn. Vậy hả? Sao thấy đói bụng thèm quá. Ê, cái mùi gì mà Su kêu đói bụng? Vậy là Su hay ăn những thực phẩm của mùi này đúng không? Ủa nó phun kìa, nó phun kìa. Đó. Hồi nãy thấy nó Ê, cô đó đang chụp hình, cô đó đang chụp hình đây. Rồi đi vô làn khói này luôn. Ấm mà thúi quá. Những cái cột nước ở đây mọi người, nó sẽ theo mùa mà nó sẽ phun cao hay thấp nữa. Và vì lý do vì sao nơi đây lại có những cái cột nước như vậy? Tại vì khắp Iceland là rất nhiều núi lửa vẫn còn hoạt động và có rất nhiều những cái mạch nước ngầm, những cái địa nhiệt nước gặp nhiệt độ cao mà ở áp suất cao nữa, nó sẽ bị nén ở dưới và nó sẽ sôi sùng sục ở dưới lòng đất. Và khi á, những cái hố nước như vậy, những cái hố nước này nó giống như là một cái van vậy đó, nó sẽ ngăn chặn cái nước ngầm đang nóng ở bên dưới bốc lên cao. Và khi mà những cái van này được mở ra thì áp suất nó sẽ giảm xuống, khiến cho nhiệt độ sôi của nước cũng sẽ giảm xuống. Thì những cái nước đó nó sẽ sôi một cách đột ngột và nó tạo thành hơi nước và nó bắn lên trên trời. Hơi khó hiểu một xíu, tại vì hồi xưa khi mà mình học với mọi người là nhiệt độ sôi của nước sẽ phụ thuộc vào áp suất đúng không? Thì mạch nước ngầm thì thường áp suất nước sẽ cao, dẫn tới nhiệt độ sôi của những cái nước ở dưới ngầm đó nó cũng sẽ cao hơn bình thường. Nhiều khi phải tới 120, 130 độ C nó mới sôi. Còn nước mà bình thường ở nhiệt độ không khí, ở áp suất không khí bình thường á, mình nấu chỉ cần 100 độ C đã sôi rồi. Đây có backlight sẽ đẹp nhất. Để sẽ thấy cái tia nước. Chúng ta sẽ phải đợi đâu đó cỡ nhiều khi 5 phút, 10 phút, nhiều khi 1-2 phút, nhiều khi cả 15-20 phút, nửa tiếng đồng hồ không chừng. Ôi nhưng mà nước không biết cái nóng mà sao nó có băng ở đây vậy? Nó lạnh nó phun lên trời nóng nó lạnh. Kem may cha. Không sao đâu. Nó đang sôi, mọi người sẽ thấy cái mặt nước bắt đầu dao động rồi kìa. Đó. Bây giờ thì khoai sẽ đếm ngược từ 10 tới 0 và mọi người sẽ cùng nhau đợi khoai. Chúng ta sẽ thấy một cột nước bắn lên nha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Phun nước đi. Tôi biết là cái hét gì. Nhưng mà em nghĩ nó gần lắm rồi đó. Ui. Còn anh ơi, nghĩ là còn. Sao mình đợi thiệt lâu mà nó vung gì yếu xìu trời. Đợi thêm mọi người, đợi chờ là hạnh phúc. 10 phút sau. Khoai đứng đây nãy giờ cũng lâu rồi đó, 10 phút rồi vẫn chưa thấy có dấu hiệu gì hết.
Mình sẽ cùng nhau quan sát cái phần mặt nước nha. Khi mà cái mặt hố nước này bắt đầu căng căng ra và nó nổi một cái bong bóng khí lớn lên. Đó, Khoai đang thấy nó dao động rồi. Thì đó chính là dấu hiệu cái cột khí chuẩn bị bắt đầu xuất hiện. Nhưng mà em thấy không, cái phần hồ mặt á nó sẽ căng ra rồi nó trào lên. Và khi nó căng như vậy mọi người, nó sẽ có một bong bóng khí lớn nó nổi lên trên trước và nó sẽ giảm áp suất cả cái cột nước ở dưới luôn. Không thấy gì hết. Như là anh nghĩ sớm muộn ha. Bây giờ anh sẽ đếm ngược nha, anh sẽ đếm ngược. Thôi. Ê, quay này hao thẻ nhớ luôn á, tại đứng đợi bóng quay quá trời luôn mà không thấy. Trời, cố lên, để xô mà. Thôi, lâu quá, giờ mình kể chuyện về nó đi. Có chuyện gì để kể không? Giờ anh Khoai phải đếm từ 10 đến 1 không chờ không? Vậy Khoai sẽ đếm từ 1 tới 10. Mọi người đếm với Khoai nha, để coi nó có sôi hay không. 1 2 3 4 5 6. Ai trên tay cũng cầm cái điện thoại hay cái máy quay để mà quay lại cái khoảnh khắc này hết trơn. 7 8 8 rưỡi 9 9 rưỡi 10. Rồi tới người khác đếm, gia đình đếm thử coi được không? 10 9 8 7. Ôi bắt đầu gỡ kìa. 5 4 3 2 1. Rồi đây Khoai đếm. Quá đã luôn á. Ê, cái cảm giác nó rất là bất ngờ, phấn khích luôn mọi người. Hay quá. Trời ơi, sáng một tí là tắt máy quay rồi. Khoai thấy đếm lâu quá trời. Wow, quá xịn luôn. Không, em đếm bị sớm 5 giây. Em cũng đếm 1. Cái lần kia lúc em edit em sẽ ghép lại. Tới xu vô đi để anh quay. 7 6. Em nghĩ nó sắp phun thiệt rồi á. Đây sắp phun thiệt á. 4 Ê, Su đếm hay vậy? Su đếm đúng luôn á. Trời ơi, hay quá vậy. Nè, rồi đã quay cho Su một clip. xịn vậy, đếm hay vậy. Gia đình có muốn quay không? Sao bây giờ đếm được 6 5 4 3 2 1. Tôi quá thất vọng về bản thân tôi. Ui, cao lắm luôn. Quá đã. Trời ơi, vui lắm luôn. Đã thiệt á. Kiểu cảm giác khi mà nó phun trào lên đó, cái mọi người ai cũng đã thì đã luôn. Đã thiệt á. Kiểu cảm giác khi mà nó phun trào lên đó, cái mọi người ai cũng đã thì đã luôn. Đã quá. Không được 3 lần liên tục ha. Được 2 lần liên tiếp luôn. Nguyên lý hoạt động của cái này mọi người là nó giống như nó có một cái cột nước ngầm.
rất là nóng ở dưới đó, có thể là 120, 130 độ C nhưng mà vẫn chưa chạm tới nhiệt độ sôi của nước. Vì sao? Vì nước này khi mà nó được nén ở phía dưới nó sẽ có áp suất cao hơn so với nước bình thường ở trên không khí của mình. Thì khi mà áp suất càng cao thì nhiệt độ sôi của nước sẽ càng cao, dẫn tới là nước ở dưới đó đã quá 100 độ C rồi nhưng mà nó vẫn chưa sôi. Vậy khi nào mà nó kích hoạt cái sự sôi để nó phun lên trên? Khi những cái van nước ở phía trên mặt, phía trên những cái hố này nó có một cái lớp nước mặt, nó giống như một cái van, thì nó nén cái phần nước ở phía dưới. Nhưng mà khi bắt đầu cái van này mở ra thì mọi người sẽ thấy cái mặt nước nó bắt đầu sụt, nó tỏa khí ra. Thì cái bong bóng khí đó nó nổi lên, nó giải phóng cái van nước này, nó làm cho áp suất của cả một cột nước nó giảm xuống, dẫn tới nhiệt độ sôi cũng sẽ giảm xuống và những cái nước đó nó sẽ sôi một cách đột ngột. Tới nhiệt độ sôi rồi mà nó sôi lột, nó sẽ chuyển thành thể khí và nó phun lên trên trời. Nguyên lý đơn giản vậy thôi, nhưng mà mình sẽ phải đứng đây đợi 5 phút, 10 phút, nhiều khi nửa tiếng đồng hồ cũng không biết được, và tùy theo mùa nữa. Những cái mạch nước ngầm này nó đã từng bị ngăn chặn bởi một cái trận động đất vào năm 1789 rồi. Và sau đó người ta hiểu cái nguyên lý của nó và người ta tìm cách khai thông, và cuối cùng nó đã hoạt động đều đặn cho tới bây giờ và trở thành một cái địa điểm du lịch luôn. Rồi bây giờ đã thỏa mãn rồi mọi người, chúng ta sẽ cùng nhau rời khỏi nơi này thôi. Chào tạm biệt. Dưới sao á? Ở dưới cuối đúng không? Thì nó hơi ngợp. Đi tiếp thôi. Ta-da. Có cạp. Nhưng mà ăn táo xong rồi sao ăn? Ngon quá. Give me. Táo ngon. Snack ngon. Táo dở. Bây giờ thì chúng ta đang cùng nhau đến một con thác có màu nước rất đặc biệt. Cái khu vực mà Khoai đang đi á mọi người, xung quanh đây là nhiều thác lắm. Mà kiểu nếu mà ai thích tham quan thác á thì có thể đi, chắc là Khoai nghĩ phải 2 ngày á, tại vì Khoai đếm sơ sơ là hơn chục con thác mà Khoai biết đó nha. Nhiều khi còn mấy cái thác nhỏ nhỏ khác mà mình chưa để ý tới nữa. Xong rồi cũng có mấy cái suối nước nóng, mấy cái chỗ mà tắm nước nóng. Xa xa là có mấy con cừu nhỏ nhỏ nó đang gặm cỏ. Bây giờ thì chuẩn bị vô mùa đông rồi nên là rơm này nọ, mấy cái trang trại người ta bắt đầu gom lại hết để dành cho mùa đông, mấy cừu hay là ngựa rồi á, tụi nó có cái để ăn. Đẹp quá vậy. Nắng chiếu lên mấy cái đọt cỏ cháy á, nó ra cái màu vàng vàng đẹp lắm. Gia đình cùng đang quay phim cho Su heo. Có đầu đang chết thôi. Đi du lịch ở Iceland thì chúng ta sẽ rất hay nhìn thấy mấy cái cột khói trắng giống như trong clip ở xa xa kìa. Để Khoai chạy lại gần hơn xíu nha. Bà con cô bác mình có đoán được cái chỗ mà khói trắng trắng đó là cái gì không? Khoai sẽ dành ra cỡ 5-10 giây để mọi người đoán nha. 5, 4, 3, 2, 1. Giờ thì Khoai chạy gần hơn chút nữa để mọi người thấy rõ hơn nha. Và đáp án của chúng ta đây, nếu như mà không lầm nha, thì Khoai nghĩ đây là một cái nhà máy địa nhiệt nhỏ nhỏ. Địa nhiệt có nghĩa là nhà máy này sẽ sử dụng năng lượng tới từ cái nguồn nhiệt từ lòng đất. Như là chúng ta đã biết á, thì Iceland nằm ngay giữa cái mảng kiến tạo Bắc Mỹ và mảng Á Âu. Hai cái mảng này mỗi năm nó sẽ tách ra nhau, nó rời xa nhau vài cm. Và tất nhiên chỗ này thì nền địa chất là không ổn định rồi đó. Hay có núi lửa, hay có động đất nè. Và vì magma, núi lửa nó hoạt động rất là gần với bề mặt mặt đất, nên là chúng ta sẽ có nguồn địa nhiệt phong phú. Và đây chính là cái sơ đồ địa nhiệt mà Khoai tìm hiểu được. Khoai sẵn Khoai đăng lên đây luôn, bà con cô bác mình coi chung với Khoai nha. Ở sâu bên dưới, cách vài cây số từ mặt đất, thì chúng ta sẽ thấy có một cái lớp địa chất bất ổn định, và nơi đây có rất là nhiều magma nóng chảy. Hoặc là đôi khi nó không có magma gì hết mọi người, nó chỉ là cái lớp đá nó nóng hơn bình thường. Mọi người nhìn thử cái sơ đồ này nha, sẽ thấy có một cái đường ống dẫn từ trên xuống. Nó sẽ dẫn một cái mạch nước xuống dưới cái lớp địa chất đó, và cái nước này tiếp xúc với nhiệt độ nó sẽ sôi lên, nóng lên, và hơi nước nó sẽ bốc lên theo một cái đường dẫn khác. Cái hơi nước nóng này nó sẽ chạy qua một cái hệ thống tua bin, và nó sẽ làm xoay tua bin, tạo ra năng lượng. Và sau khi cái luồng hơi nước nóng này đi qua tua bin xong, nó tạo ra điện, tạo ra năng lượng xong,
thì nó sẽ được dẫn qua một cái khu vực làm mát. Ở khu vực làm mát này nó sẽ làm cho cái hơi nước nóng ngưng tụ lại trở thành nước. Rồi cái nước này sẽ đi theo đường ống và đi sâu xuống lòng đất một lần nữa. Rồi cái nước đó lại tiếp tục tiếp xúc với cái lớp mà địa chất nóng thiệt nóng, nó lại bốc sôi lên, nó lại tạo ra hơi nước, rồi quay tiếp tua bin, xoay đi xoay lại tạo thành một cái vòng tuần hoàn gần như khép kín, sẽ tạo ra năng lượng liên tục như vậy, bất kể ngày đêm hay là nắng gió, không ảnh hưởng gì hết. Đây cũng là một trong những nguồn năng lượng sạch và rất nhiều ở Iceland. Và ngoài trừ tạo ra điện thì ở đây có thể làm nóng nước nè, sưởi ấm, hoặc là để tạo điều kiện cho nông nghiệp công nghệ cao. Tại vì Iceland thì khí hậu rất là lạnh luôn, mùa đông thì không có trồng được cây gì ngoài hết, nên là dùng cái sức nóng này để tạo nên một cái môi trường nhiệt đới hay là ôn đới. Mình có thể trồng rau, trồng cái này cái nọ ở mùa đông. Trời ơi, tự nhiên cái Khoai thấy giống như mình đang học môn khoa học thường thức quá. Rồi xong, coi như là Khoai đã chia sẻ xong những cái mà Khoai tìm hiểu được. Bà con cô bác mình tiếp tục hành trình với Khoai nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi thẳng tới một cái ngã ba, mình quẹo vô trong đường nhỏ. 3 cây số nữa chúng ta sẽ tới được cái thác mọi người. Và cái thác này cũng không phải là quá lớn đâu, mà là nó kiểu có màu nước đặc biệt thôi. Chỗ này siêu dễ đi. Bắt 750 kìa, phải không? 4 giờ. 4 tiếng 750 là khoảng 160-170 ngàn tiền Việt Nam mình cho 4 tiếng đậu. Tính ra ở bên đây á, người ta không có tính tiền vé tham quan mà người ta tính tiền đậu xe. Em nghĩ là mình nên thanh toán tại cái cây tại Đặng Thắng trên Bắc Ca. Ồ, anh Khoai. Ừ? Chết rồi, giờ sao? Ê, cấm ị nha, em không được ị nha. Có một cái bảng cấm ị đó mọi người. Mắc mà. Người ta có để cái bảng. Su ráng nhìn xíu Su. Không bị ị. Su nó có định nó kê là đợi nó xíu, nhưng mà kêu là giờ nó không đi được rồi. Ở đây người ta có một cái bảng dễ thương đó mọi người. Có thể là có nhiều du khách đã từng tới đây làm chuyện đó rồi nên người ta phải để một cái bảng cấm ở đây. Đó chính là cấm ấy. Giờ thì mình sẽ đi qua hướng bên kia và thác của chúng ta nằm ở bên đó. Hồi nãy Khoai có nói cái vụ mà mình tính tiền ở trên ứng dụng á. Nhưng mà Khoai phát hiện được một điều á, là mình trả tiền trên ứng dụng nó sẽ mắc hơn so với mình trả tiền trực tiếp ở cái cây này. Cho nên là tốt nhất là mình cầm thẻ mình quẹt ở đây luôn, chứ đừng tính tiền trên ứng dụng nữa mọi người. Và giá của chúng ta ngày hôm nay là khoảng 750 Cho 4 giờ thôi. cho 4 tiếng thôi. Thuê lại đi. Ở đây người ta cũng có một cái bảng cấm khác nè, cấm xe hơi với lại xe máy. Đi xe đạp vô vẫn được đúng không ta? Vậy là đi xe đạp được. Anh nhìn cái bóng của mình kìa. Kiểu em sẽ đáng. Nhìn kỹ nè. Nhưng người ta không biết em chỉ muốn ở sau lưng thôi. Thiệt ra là thác này cũng không có quá đặc biệt đâu, nhưng mà do nó tiện đường nên là Khoai với mấy đứa em ghé qua coi luôn. Và Khoai để cái tên thác ở trên màn hình nha. Và đây chính là tên gọi của thác trong tiếng Iceland. Brúarárfoss. Và đố bà con của bác mình vì sao con thác này nổi tiếng. Mọi người nhìn trong clip chắc là cũng đã đoán được phần nào đúng không? Cái nắng chiều vàng cam cam nó càng làm nổi bật hơn cái màu xanh của thác. Wow, cảm giác như muốn nhảy xuống đó tắm liền vậy đó. Nhưng mà không nổi đâu, tại vì nhiệt độ bây giờ đâu đó xấp xỉ 0 độ C. Wow, mình phải đi qua cái cầu này để mà nhìn xuống nó sẽ dễ hơn. Mọi người sẽ nhìn thấy nè, ở cái vách bên này màu trắng trắng á, nhìn cứ tưởng là đá nhưng thật ra nó là tuyết nó chảy xuống đây. Cái lạnh quá, vậy nó bể thành từng cục. Mình cái đạp ra thì nó sẽ ra thành từng cục nước đá. Nhìn y chang như là Thạch Anh vậy đó. Và đây, thứ làm nên sự nổi tiếng của cái thác này chính là màu nước mọi người. Mọi người thấy màu nước có màu xanh lạ lạ không? Là xong. Wow. Khoai sẽ đi lên trên cầu nhìn xuống nha.
Từ trên cầu mình nhìn xuống dưới hạ nguồn, nó vẫn là cái màu xanh đặc trưng đó. Và nước á rất là trong nha, nhưng mà có thể là do những cái bọt mà không khí khi mà thác á, chảy xuống á, nó tạo nên cái màu xanh xanh lơ lơ trắng trắng đó. Nhưng mà ở dưới đó nó có cái gì mà nó có màu xanh nước biển hay vậy? Không, anh nghĩ là bọt, khi không bọt á, cái này khoáng, thật ra trong nước này đã có khoáng rồi, nhưng mà kết hợp thêm bọt nên cái màu xanh đó nó lợt đi. Cái con thác này á cũng hay được mọi người mệnh danh là con thác có dòng nước xanh nhất nhì của Iceland. Mọi người thấy á, khi mà nước nó chảy xuống, nó tạo ra một cái bọt trắng xóa lên, và cái màu trắng đó nó kết hợp với màu xanh của nước á, nó ra một cái màu lơ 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 rất là đẹp luôn. Chứ bình thường thì đá núi lửa nó sẽ đen thui vậy nè, thì mình sẽ không thể nào nhìn thấy được cái màu của nước. Mà lý do vì sao cái màu ở đây lại có cái màu xanh ngọc ngọc lạ lạ vậy? Theo như Khoai tìm hiểu là vì nước này đã chảy qua rất là nhiều tầng địa chất đến từ các cái loại đá núi lửa. Thì khi mà chảy qua những cái tầng địa chất mà đá núi lửa đó thì sẽ cuốn theo rất nhiều khoáng chất, và đặc biệt trong đó có cả silica nữa. Và chính cái thành phần silica này giúp cho nước ở đây có một cái màu xanh lơ lơ nổi bật. Ở phía sau lưng chúng ta có một cây cầu. Hồi xưa ở đây á, mấy trăm năm trước nó từng là một cây cầu đá, một cây cầu bằng đá luôn, nhưng mà đã bị phá hủy rồi. Vì lý do Khoai nhớ không nhầm là hình như là dịch bệnh, người ta phá để cho dân làng không có tiếp cận được qua cái con đường này. Nhưng mà sau này làm du lịch thì người ta bắt đầu xây lại một cây cầu gỗ để mà mình có thể đứng đây nhìn xuống cái dòng sông dễ hơn. Cái con thác này thì nó cũng hơi nhỏ, Khoai nghĩ là mình có thể gọi nó giống một cái gành đá thì đúng hơn, tại vì nó chỉ cao khoảng vài mét, xong nó đổ xuống, nó cuốn qua đây, rồi nó tạo thành một cái luồng nước, một cái xoáy nước ở chỗ này trắng xóa và có màu xanh xanh đẹp đẹp. Mình đứng ở đây mình ngắm xuống, mình cảm giác giống như là wow, sao nước xanh lè vậy ta, ai đã tạo nên màu xanh này. Kiểu cảm giác á, rất là mát mắt luôn á. Không khí nó làm cho mình cảm thấy rất là sảng khoái, thoải mái luôn. Ở bên dưới này hình như là để Khoai coi còn có dấu tích của cái móng cầu hồi xưa không nha. Mình có thể đứng gần hơn. Wow. Ở kia là Khoai nhìn thấy hình như là cái móng cầu hồi xưa đó. Mọi người thấy cái phần móng không? Bây giờ thì nó thành cây cầu khung thép và lót gỗ phía trên. Wow, nước xanh thiệt sự. Ê, anh với em trốn ở đây đi để cho Jaden nó tìm không ra. Đã quá. Sau khi ngắm thác nước xong thì bây giờ trời cũng bắt đầu chiều chiều rồi. Còn khoảng 1 tiếng rưỡi nữa là chúng ta sẽ không nhìn thấy mặt trời nữa. Chúng ta sẽ cùng nhau tới một cái con suối nước nóng ở gần đây. Mình tắm, ngâm mình giữa thiên nhiên luôn. Và cái hồ nước nóng đó nó cũng nhỏ nhỏ cũng ít khách du lịch. Nên là Khoai nghĩ là sẽ không bị ngại khi mà tắm ở những cái hồ giống như những cái hồ lớn mà đông khách á. Mọi người đi với Khoai nha. Sao thấy cũng đông ta, mà bên đây gọi tới người ta kêu là không có đông. Mà người ta kêu là không cần đặt trước thôi. Mà anh đếm đây là hơn 10 xe đó, là mấy chục người rồi đó. Ôi sao đến là cũng cầm camera. Ủa sao nó đóng cửa vậy? Chắc không đóng đâu, để gọi trước không. Chắc là đi xuyên qua bên đó sẽ tới chỗ tắm. Ê, nhưng mà lạnh quá, không ai tắm ở thời tiết 1-2 độ C và đang còn băng ở ngoài kia. Nè mọi người nhìn ra phía trước Khoai này. Mấy cây cỏ này vẫn đang đóng băng. Thì nó vẫn đang là băng tuyết luôn á. Nhưng mà chúng ta sẽ cùng nhau đi tắm nước nóng mọi người.
can get like for free, yeah. Yeah. Pay together. Together. Yes, it's 9,000. 9,000. Yeah. Card or cash? Thẻ hay là tiền mặt? Card. Card. Credit card. Yeah. Yes. I give you this. This is just for me because I am keeping count on how many persons I have inside. When you leave, you give it back to me and I count you out. Okay. Yes. Put time limit of approximately 1.5 hour. Okay. We have restrooms here in this building. Changing facility in the black shelters over there. There is one for guys and one for ladies. Okay. Cái này mang dép không? Thôi đại đi, cho mượn nha. Tất nhiên là chúng ta phải chuẩn bị quần áo này, rồi khăn tắm. Tại vì trong đó người ta không có cho mình mượn mấy cái này mọi người. Và không quên đem theo sữa tắm Lifebuoy, nhãn hàng tài trợ đồng hành với chúng ta. Nhãn hàng đồng hành cùng chúng ta trong chuyến đi Iceland ngày hôm nay. Mình phải đem theo để mình vô đó mình tắm mọi người. Đây là một cái bãi tắm rất là nổi tiếng ở khu này. Và mùa hè là phải xếp hàng đặt lịch trước mới được tắm nha. Còn đợt khoai đi đợt này á là cái mùa vắng khách. Cho nên là mình vô mua vé là vô thôi, không có cần phải đặt lịch gì hết. Trước khi tắm thì chúng ta sẽ phải vô phòng thay đồ ra. Và sau khi cởi bớt độ ấm trên người ở cái thời tiết 0 độ C này thì Ok, go. Lạnh quá. lạc đường rồi. Lạnh quá. Lạnh quá. Ôi mà cũng hay á. Mình tới đúng lúc đẹp luôn á. Mặt trời vừa hoàng hôn. Quá đẹp mọi người. Cái chỗ mà mình đang ngâm nước nóng mọi người, mình chỉ là ngâm thôi nha, chứ mình không có tắm xà bông ở đây. Có một cái khu vực thay đồ rồi tắm riêng ở ngoài. Giờ thì mời bà con cô bác mình tưởng tượng với Khoai nha. Tưởng tượng mình đang ở Iceland, ở nhiệt độ 0 độ C. Và khung cảnh ở phía trước mắt á, thì rất là hoang sơ, mà hoàng hôn cũng đẹp nữa. Rồi mình đang ngâm mình trong một cái làn nước nóng, nước ấm, rất là dễ chịu. Nó sâu lắm. Nó sâu hơn á. Hello. Rất lạnh tay. Rồi sao giờ? Đi chịu. Mấy người đó còn mang theo cái nón len đó để đội á. Đừng cái tóc. Nó đóng băng rồi đúng không? Đừng cái tóc ấy. Ê, tóc cho nên đóng băng rồi. Ủa hay là keo vậy? Đóng băng đó. Lạnh Không biết nữa. Ở ngoài đang 0 độ mà. No. Frozen. Ê, em còn cảm giác được cái bữa nói tóc anh đóng băng không? Y chang vậy luôn á. Tắm suối nước nóng như vậy á, rất là phổ biến ở băng đảo ở Iceland. Và ở đây có nhiều những cái suối nước nóng ngoài trời như vậy lắm. Và khách du lịch á, hay ghé vô trong đây để tắm chung với người dân địa phương. Và mọi người hay ngâm mình nhiều khi 1 tiếng, 2 tiếng đồng hồ. Cảm giác nó rất là thoải mái, dễ chịu giữa cái không khí mà lạnh thiệt lạnh này. Theo như dự báo á, thì tối nay chúng ta có thể nhìn thấy được cực quang. Tưởng tượng là mình đang tắm nước nóng, xong mình nhìn thấy cực quang trên trời. Rồi ánh sáng cực quang nó phản chiếu xuống dưới cái mặt nước, nó lấp lánh lung linh. Trời ơi chắc đã lắm. Nhưng mà cuộc đời đâu thể nào dễ dàng như vậy được. Tại vì cực quang tới 8-9 giờ tối mới có. Mà giờ mình đâu thể nào ngâm thêm 3-4 tiếng đồng hồ. Thôi để dành dịp sau vậy. Với lại chỗ này á, hồi nãy mọi người nghe cô nói là có giới hạn giờ ngâm mình là khoảng 1,5 tiếng. Nhưng mà thiệt ra cô cũng có nói với nhóm Khoai á là nếu mà không có nhiều khách á, mình có thể ngâm tới khi nào mà mình chán mình về cũng được. Mấy giờ? Bây giờ sắp hoàng hôn rồi mọi người. Trời tối thui rồi. Cái vỏ. Nguyên đáng chuẩn bị đi về. Lạnh lắm hả? Tới lượt anh. Ê, cái bụng của ai bị rớt nè. Áo của anh hả? Cứu anh với. Anh không thấy đường đi. Lạnh quá. Ai da đau chân quá. Điên không nữa. Lạnh quá. Lạnh quá. Và đúng như là dự đoán, tối hôm nay chúng ta lại được nhìn thấy cực quang một lần nữa. Và trời hôm nay cũng rất là trong và nhiều sao nữa. Cái cảm giác mà mình đang chạy trên đường xung quanh tối thui, không có một bóng nhà. Xong rồi cực quang xa xa.
Giống như mình đang đi trong một cái hành trình cổ tích ở mọi người, đi vô trong một cái thế giới kỳ ảo nào đó. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau kiếm một cái chỗ đậu lại để mà mấy anh em ngắm cực quang chút rồi mình lại đi tiếp sau. Không biết, chắc người ta đậu để người ta ngắm cực quang á. Hay cái này cái bãi của người ta vậy? Giống cái bãi quá vậy? Cái bãi của người ta hả? Đây đậu phía trước thôi. Thì mình đậu phía trước chung với xe nè để mình ngắm cực quang thôi. Kìa. Thấy không anh? Wow, thấy gia đình xấu quá à. Đẹp quá. Đẹp quá. Cho em vô nữa. Vậy núi luôn á. Em vô nữa. Giờ đi sao? Anh khai cho trước đi. Rõ lắm đúng không? Rõ, siêu rõ luôn á. Cực quang ngày hôm nay thì cũng hơi mờ, với lại màu xanh lá không à, không có màu hồng hay là những cái màu khác. Mình đứng ngắm một chút thì nó cũng mờ dần, rồi cả nhóm quyết định là mình đi thẳng tới cái chỗ ở tối nay luôn chứ không có săn cực quang. Tại khoai coi dự báo á, thì cực quang ngày hôm nay chỉ ở mức độ trung bình. Tranh thủ chạy để mà mình tới cái chỗ ở thiệt sớm, mình còn phải nấu ăn nữa. Trời ơi, nguyên đám tắm nước nóng xong bây giờ đói bụng quá chừng. Đây cái làng nhỏ ha, có vài nhà. Tối vậy. Ở bên đây được cái là mấy bãi cắm trại này mọi người chủ yếu là sẽ tự làm thủ tục, với là người ta không có giới hạn giờ mình vô cắm là giờ nào hết. Mình vô bãi thì mình tắt đèn pha đi, mình để đèn chiếu gần thôi. Nhiệt độ ngoài trời bây giờ khoảng tầm âm 5 độ C, âm 4 độ C gì đó, cho nên là chúng ta sẽ cố gắng kiếm chỗ nào đậu gần nhà vệ sinh để tối đi vệ sinh đỡ bị lạnh teo mọi người. Đâu xe hả? Mấy chiếc xe ngoài đó là đông đá cửa kiến hết. Guest house. Ồ, ấm quá vậy. À, chúng ta có khu bếp. Đây là cái phòng cá nhân, tư nhân không được vô mọi người. Mình sẽ vô thử với bếp nha. Wow. Thử. Wow, so cozy. Wow. Mình có một cái khu bếp ở đây, có thể nấu ăn, rửa chén. Có tủ lạnh, có lò nướng ở đây. Hôm nay chúng ta sẽ lại có một dĩa gà nấu với khoai tây. Để nhanh gọn thì khoai tây này đã được luộc sẵn mua trong siêu thị. Lấy thêm một hộp sữa mọi người. Khoai sẽ lấy hộp sữa nguyên kem 3.9% béo. Một hũ sốt rất quan trọng. Đây, butter chicken. Chai nước mắm của chúng ta. Là dầu ăn. Này không phải mì trứng nha, một loại pasta thôi. Ở Iceland đó mọi người, đường xá rồi cũng vắng người lắm. Ví dụ mình đi nhiều khi cả mấy chục cây số, cả trăm cây số mới thấy được một thị trấn nhỏ. Mà thường vô cái mùa đông ít khách du lịch này á, thì mấy cái nhà hàng ở mấy cái vùng hẻo lánh này người ta đóng cửa hết trơn à. Nên là đa số những ai mà đi du lịch băng đảo giống như Khoai á, mà nhất là đi nhà di động vậy, thì người ta sẽ thường chọn phương án là nấu ăn hoặc là mua những cái đồ ăn thức uống mà nó tiện lợi, mọi người có thể ăn được bất cứ lúc nào dừng trên đường. Và một phần á, là những cái món ăn mà người ta bán cho khách du lịch ở những cái thị trấn mà xa xa đó thì chủ yếu là mấy món thức ăn nhanh như burger nè, pizza hoặc là khoai tây chiên hay là đồ đóng hộp chế biến sẵn, nên nó cũng không có nhiều lựa chọn. Ở đây là nồi niêu xoong chảo người ta có đầy đủ luôn mọi người. Lò nướng, mấy dụng cụ làm bếp, không thiếu gì hết á. Cho nên là thiệt ra là thớt cũng một đống luôn, dao các kiểu. Và đầy đủ hết trơn hết trọi. Giờ Khoai sẽ rửa gà, xong rồi mình sẽ làm món gà nấu với lại kiểu butter chicken của người Ấn Độ nha. Món này ngày hôm nay mình nấu đại đại thôi nha mọi người. Kiểu nhanh nhanh, xong rồi ăn cũng nhanh gọn luôn.
Gia đình hôm nay thì lái xe nhiều nên cũng mệt, nên cho nghỉ ngơi xíu. Su cũng vậy luôn, Su cũng lái xe cũng mệt luôn, nên Khoai kêu Su đi tắm rồi, nãy Su cũng phụ Khoai lột tỏi các kiểu rồi. Giờ Khoai sẽ cắt nhỏ tỏi ra. Ưu tiên trong những cái món ăn mà mình hay đi cái kiểu du lịch như vậy là nhanh gọn. Khoai tây bên này thì rẻ lắm mọi người, nhưng mà vì Khoai thấy cái gói mà người ta lột sẵn, người ta luộc su luôn á, nó cũng rẻ, nó tiện nữa, đỡ phải gọt vỏ, nên là Khoai mua cái gói này luôn. Và vì Khoai đã có nguyên một cái hũ gia vị sẵn của món butter chicken rồi, nên là Khoai chỉ nấu đơn giản thôi. Mình phi tỏi cho thơm thơm lên, rồi bỏ hành tây vô xào cho nó héo héo cháy xém xém, rồi mình chế nguyên cái hũ butter chicken đầy đủ gia vị trong đó luôn. Thường cái này nó sẽ có masala mọi người, xong sẽ có nước cốt dừa hay là những cái chất làm béo làm dày, nên là cái món này nó sẽ gần giống như cà ri của mình, nhưng mà nó sẽ dày hơn, nó đặc hơn một chút. Mình nêm thêm xíu đường, rồi xíu nước mắm để cho nó có cái hương vị Việt Nam dễ ăn hơn, rồi Khoai bỏ thêm bột ớt paprika vô nữa. Rồi mình trộn sơ sơ lên cho nó đều lên mấy cái đùi gà của mình, rồi mình đậy nắp lại cho chín thịt. Khoai quên mất cho thêm xíu muối, tại vì cái hũ sốt này người ta cũng làm lạc để mình tự nêm lại cho vừa ăn á. Đậy nắp cỡ 6-7 phút thì mình mở ra, gà bây giờ chắc chín được gần nửa rồi đó. Khoai bỏ luôn cái khoai tây vô đây hầm tiếp cho nó thấm cái gia vị. Khoai tây này người ta đã luộc rồi nên là Khoai nấu cũng nhanh chứ bình thường mà khoai tây còn sống thì chắc là mình sẽ nấu chung với cái lúc mà mình nấu gà từ đầu luôn. Rồi hầm thêm cỡ 7-8 phút nữa là coi như là chín rồi. Này tùy sở thích, ai muốn ăn nhừ hơn thì hầm lâu hơn chút nữa. Khoai chế thêm xíu sữa tươi nguyên kem không đường, rồi cho nó béo béo, chứ cho lỏng ra hơn chút, nó hơi đặc quá. Quay qua thì thấy Jaden đã thức dậy luôn rồi. Giờ chúng ta sẽ cùng nhau luộc mì. Mì dẹt này thì nó cũng là bột mì thôi mọi người, luộc giống như là spaghetti thôi. Mì này thì người Ý gọi là tagliatelle, một loại pasta của người Ý nhưng mà đem đi nấu với lại butter chicken của người Ấn Độ. Hy vọng là người Ý sẽ không buồn khi mà coi clip này. Xin lỗi, tại vì mình đang nấu theo kiểu cây nhà lá vườn, có nguyên liệu gì thì mình chế nguyên liệu đó mọi người. Món này xong rồi, đáng lẽ món này phải đặc hơn bình thường một chút, nhưng mà nay Khoai nấu hơi lỏng do để chan vô trong mì á. Mì của chúng ta cũng đã chín rồi. Khúc này thì Khoai hơi lộn một xíu, tại Khoai bỏ cái mì ra dĩa mà Khoai quên phải bỏ qua nồi mới đúng. Tại mình còn phải chế cái butter chicken của mình, cái sốt á, mình trộn cho nó thấm vô nữa. Để vô dĩa thì khó trộn lắm. Khoai là khoai cũng màu mè đó, chứ thiệt ra mọi người để hết cho trong nồi trộn lên cũng được. Nhưng mà tại mình muốn để mì riêng cho đẹp. Hồi nữa mình bỏ vào dĩa rồi cho lịch sự rồi đó. Bình thường ở nhà là Khoai trộn lộn xộn luôn. Nguyên bịch mì này thì ra được 2 cái dĩa mì lớn. Với lại mọi người đừng lo là không đủ ăn nha. Tại trong cái nồi của mình á nhiều khoai tây lắm, nên là dư tinh bột cho bữa ăn ngày hôm nay. Lạnh quá, ba người lạnh á. Rồi em bị bệnh tới nơi rồi. Đây để anh trang trí nha. Người ta trang trí bằng đùi gà, anh sẽ trang trí bằng nè, cái này là trứng gà đó, đẹp không? Ngon nè. Xem thử coi nấu đơn giản. Ê, nhìn giống nhà hàng quá, để cái đùi gà đằng sau. Cái mũ này ăn được không? Chúng ta không có cần sa tế rồi. Đó, Du lên lấy sa tế với bánh mì, có lấy bánh mì không? Chắc không. Nếu ăn bánh mì thì lấy. Em lấy cho mình ăn mà đúng không? Có chứ. Ê, bỏ đùi gà lên nhìn. Trời nhìn. Gì hai khoai tây, hai đùi gà nhìn y như tiệm vậy trời. Tần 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 tần. Chín chưa ta? Chín rồi. Mà cái cọng này nó khó gấp hơn cọng spaghetti ha. Em nghĩ là phải thêm tương ớt. Nó cay không? Mì sa tế. Nè. Không, đây là mì giống kiểu Ấn Độ. No. Su thêm không? Thế
Anh không ăn gì ạ? Anh ăn khoai tây à? Dễ ăn thì Hôm nay mình có tới 1 kg khoai tây mọi người, nên là Khoai không ăn mì, Khoai ăn khoai tây với gà thôi. Mì thì ăn ké 2 dĩa của 2 đứa nhỏ. ủa mình còn khoai lang. Thôi khoai lang mốt nấu món khác, hay là luộc lên ăn sáng. Rủ khoai lang mua giảm giá trong siêu thị để về luôn. Chùm xa xa. Nhưng mà em thấy cái này bỏ sơ tế hợp không? Dữ dằn á. Rất cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây và cảm ơn nhãn hàng Lifebuoy đã đồng hành cùng Khoai lang thang trong hành trình Iceland này.